Nghe đồn người thừa kế nhà họ Phó chưa từng gần gũi nữ sắc, lại bị một ly rượu mạnh của một cô gái phá vỡ phòng tuyến, tưởng rằng chỉ là chiêu trò quen thuộc của phụ nữ. Nào ngờ trên tấm ga trắng muốt lại lưu lại vết đỏ còn rực rỡ hơn cả hoa. Điều kiện mà cô Giang kia đưa ra với tổng phó, chúng ta hoàn toàn có thể từ chối. Hơn nữa, trợ lý còn chưa nói hết đã bị ngắt lời. Điều kiện của cô ấy, đồng ý đi, tôi còn chưa đến mức phải thề thốt vì một người phụ nữ. Lúc này Giang Vãn bước vào căn biệt thự, đã bị cháy đến mức chẳng còn nguyên vẹn. Mẹ, con về rồi. Lúc này điện thoại bỗng đổ chuông. Tại sao lại tiếp cận Phó Tấn? Rõ ràng cô biết Phó Tổng có dính líu đến Ký gia. Lỡ như bị lộ thân phận thì sao, sẽ rất nguy hiểm. Không còn thời gian nữa. Ký gia sắp rửa tay gác kiếm. Nhiều nhất nửa năm nữa sẽ hoàn toàn tẩy trắng. Đến lúc đó mọi chứng cứ sẽ bị xóa sạch. Những người chết oan sẽ không còn cơ hội đòi lại công bằng. Con đường xuống vực sâu này, không ai ngăn được. Giang Vãn nói xong thì dứt khoát cúp máy. Em gái bị hủy họng vẫn nằm viện. Xác cha thì mất tích. Cái chết của mẹ và kẻ đứng sau khiến cả nhà cô tan cửa nát nhà, lại giành được hết danh lợi trên đời, còn được mọi người tung hô là đại thiện nhân. Lúc này điện thoại bật ra một tin nhắn. Cô Giang, điều kiện của cô, tổng phó đã đồng ý, đúng như cô mong muốn. 8 giờ tối thứ Bảy, cô sẽ là tiết mục cuối tại Lê Viên. Trước mắt đã đến chiều tối thứ Bảy. Trước khi lên sân khấu, nhìn tin nhắn trong điện thoại báo mục tiêu đã xuất hiện. Khóe môi khẽ nhếch lên một nụ cười không che giấu. Vở diễn là vở Lương Trúc kinh điển, và Giang Vãn đóng vai Trúc Anh Đài. Tài nghệ biểu diễn và ca khúc của cô khiến khán giả bên dưới không ngớt trầm trồ. Trước khi hạ màn, Giang Vãn vô tình liếc nhìn khu vực ghế VIP. Chỗ ngồi đó có cậu công tử trẻ tuổi, lúc này đang nhìn cô chằm chằm. Giang Vãn khẽ cong khóe môi. Thế nhưng đột nhiên phát hiện ra, phía bên kia còn có một ánh mắt nguy hiểm đang khóa chặt cô. Cảm giác hiện diện vô cùng mạnh, chỉ trong chốc lát. Cô thậm chí cảm thấy Phó Tấn đã nhìn thấu toàn bộ ý đồ của mình. Giang Vãn bị ánh nhìn đó khiến nổi da gà, lập tức lui về hậu trường. Lúc này, một vệ sĩ ôm một bó hoa hồng bước vào. Chào cô Giang. Đây là hoa cậu ba gửi tặng cô. Hy vọng cô sẽ thích. Bên trong bó hoa hồng kẹp một tấm danh thiếp, cùng một chiếc thẻ phòng khách sạn. Người ký tên là Ký Diêu. Giang Vãn lạnh lùng liếc mắt, lập tức đẩy bó hoa ra. Xin lỗi, tôi không thích hoa hồng. Nói xong liền bước vào phòng thay đồ, khóa chặt cửa lại. Vệ sĩ đứng sững người, dường như không ngờ lại bị từ chối. Đành ôm bó hoa quay lại theo đường cũ. Lúc này cậu ba đang trò chuyện với người bạn gái thứ 98. Nghe thấy tiếng bước chân của vệ sĩ. Sao rồi, cô ấy nhận hoa chưa? Chưa, cô Giang nói cô ấy không thích hoa hồng. Ký Diêu mặt đầy vẻ không thể tin nổi. Cậu không nói cho cô ấy biết tôi là ai à? Tôi nói rồi, nhưng cô Giang không có phản ứng gì. Ký Diêu lập tức bật dậy, hất vệ sĩ ra, đi thẳng về phía hậu trường. Tốt, biết tôi là ai. Mà còn dửng dưng như vậy, coi thường tôi như thế, đúng là lần đầu tiên gặp. Nhưng khi đến hậu trường, lại được báo rằng Giang Vãn đã thay đồ xong và rời đi. Tốt lắm, Ký Diêu nghẹn một cục tức trong ngực. Cảm giác kẹt giữa không với được, cô ấy đi về hướng nào? Nhân viên làm việc sợ sệt chỉ tay ra hướng đó. Lúc này Giang Vãn đang đi trên cầu. Bất chợt sau lưng có luồng gió mạnh thổi tới. Có người định đẩy cô xuống nước. Giang Vãn phản ứng cực nhanh, gần như ngay lập tức tóm lấy cổ tay người kia. Chỉ cần cô không buông tay, thì lực đó không thể nào đẩy cô rơi xuống được. Nhưng đúng lúc ấy, ánh mắt cô thoáng thấy phía không xa. Cậu ba đã đến. Thế là tủm một tiếng, Giang Vãn buông tay, ngã nhào xuống dòng sông lạnh buốt. Ký Diêu hùng hổ đuổi tới nơi. Chỉ nghe thấy tiếng cầu cứu đứt quãng. Mà người đang chơi với giữa dòng chính là cô gái mà anh định tính sổ. Lập tức mọi tức giận đều biến mất. Thậm chí còn có chút hả hê. Quả nhiên ông trời đang giúp anh, lần này làm anh hùng cứu mỹ nhân. Mỹ nhân còn chẳng yêu đến chết đi sống lại, yêu anh không lối thoát ư? Ục một tiếng, Ký Diêu lập tức bơi đến bên Giang Vãn, kéo người lên. Lên đến bờ, Giang Vãn ho sặc sụa một hồi, đợi đến khi bình ổn lại, cô chăm chú nhìn người đứng trước mặt. Cảm ơn anh. Ánh mắt của Ký Diêu rơi thẳng vào người Giang Vãn mà không chút né tránh. Trước đó khi nhìn trên sân khấu, thiếu nữ trang phục bắt mắt, khiến cả hội trường kinh ngạc, giờ nhìn lại gương mặt trắng trẻo thanh thuần, không son phấn,
vẫn xinh đẹp đến mê lòng người. Thậm chí còn mang theo chút bất an, vẻ tươi sáng ngây thơ của thế gian, vừa ngốc lại vừa quyến rũ, khiến người ta đói khát, trong đầu anh như có pháo hoa nổ tung, làm tim anh đập loạn không ngừng. Những lời chuẩn bị để thể hiện phong độ, đột nhiên quên sạch không còn một mảnh, bất chợt một cơn gió thổi tới. Giang Vãn rùng mình vì lạnh. Kỳ Diêu bừng tỉnh, lập tức cởi áo khoác đưa cho cô. Cảm ơn, ngày mai giặt xong sẽ trả lại anh. Ban đầu anh định nói không cần, nhưng đến miệng lại đổi ý, được thôi. Thì cũng muộn rồi. Tôi đưa em về. Nói rồi anh đưa tay về phía Giang Vãn. Còn mọi cảnh tượng trên cầu ấy đều bị một đôi mắt khác âm thầm thu vào. Vòng vo lớn như vậy, thì ra cô ta muốn đi lên từ nhà họ Ký. Đúng là kẻ tính toán kỹ lưỡng, lại còn tham lam vô độ. Bóng lưng người đàn ông lặng lẽ mà lạnh lùng. Chiếc xe sang rẽ qua mấy khúc cua, cuối cùng dừng lại ở đầu một con hẻm. Cảm ơn cậu ba đã đưa tôi về. Kỳ Diêu nhìn quanh bốn phía, nơi dân thường thế này, anh chưa từng đến. Xung quanh vừa bẩn vừa lộn xộn. Lúc ấy anh đã nghĩ sẵn trong đầu, chờ khi chơi chán rồi đá cô ta, sẽ cho một khoản chia tay hậu hĩnh. Không mời tôi lên uống tách trà sao? Muộn quá rồi, không dám tiếp đón cậu ba nữa. Tạm biệt. Giang Vãn quay người rời đi không chút lưu luyến. Kỳ Diêu cắn chặt răng, người phụ nữ này rõ ràng đang chơi trò lạt mềm buộc chặt. Mấy trò nhỏ nhặt đó, nhưng không sao cả. Anh thích, sau đó vui vẻ lái xe rời đi. Sau khi Kỳ Diêu đi, Giang Vãn bước vào một căn mật thất. Trên tường dán kín rất nhiều bức ảnh chụp lén từ các góc khác nhau, có cả nam lẫn nữ. Tất cả đều là người của Kỳ gia. Ngay chính giữa là một tờ báo nhăn nhúm, trên trang đầu viết: kỷ niệm 10 năm lên sàn của tập đoàn Ký thị. Nhà từ thiện Ký Đông quyên góp 30 triệu cho quân đội. Còn kèm theo một bức ảnh. Đồ nhà từ thiện chết tiệt. Giang Vãn cầm lấy bức ảnh. Cây compa bên cạnh đâm thẳng vào mặt của vị nhà từ thiện kia. Trên đó chằng chịt những lỗ thủng nhỏ, có thể thấy đã bị đâm vô số lần. Giang Vãn thu lại ánh mắt, lạnh lùng nhìn chằm chằm vào bức ảnh của Ký Diêu treo trên tường. Muốn vào Ký gia, sẽ bắt đầu từ ngươi. Ký Đông, chuẩn bị đi. Ngày hôm sau, Giang Vãn vừa chuẩn bị trang điểm trong phòng hóa trang của Lê Viên, thì cửa bị ai đó đạp mạnh bật ra, khiến các đồng nghiệp đều kinh hãi nhìn về phía cửa. Hạ Đồng, sao cậu lại đến đây? Không phải đã xin nghỉ ốm sao? Cơ thể đỡ hơn chưa? Hạ Đồng tràn đầy sát khí bước vào. Tôi mà không quay lại, chỉ sợ có người thay tôi chiếm tổ, ngủ ngon giấc chứ gì. Ánh mắt cô ta gườm gườm nhìn chằm chằm Giang Vãn. Chính Hạ Đồng mới là hoa đán chủ lực của Lê Viên. Chỉ là nghỉ phép một lần thôi, mà danh phận chủ diễn lại bị người khác thay thế. Hạ Đồng, đừng như vậy. Cậu xin nghỉ rồi, nhưng Lê Viên vẫn phải biểu diễn chứ. Dù không phải Giang Vãn, cũng sẽ có người khác lên thay thôi. Hạ Đồng trừng mắt nhìn xung quanh. Được rồi, mới có một ngày thôi mà. Các người đã bị cô ta mua chuộc hết rồi. Sau đó chỉ tay vào Giang Vãn, cút ra ngoài. Ngay lập tức Giang Vãn mỉm cười, không đâu. Hay là cô làm mẫu thử trước xem. Hạ Đồng giơ tay định tát thẳng mặt. Thế nhưng, lại bị Giang Vãn dễ dàng nắm chặt cổ tay. Đúng lúc này, ngoài cửa vang lên tiếng xôn xao. Là tổng phó đến rồi. Rất nhanh sau đó, một bóng người cao lớn đầy khí thế xuất hiện ở cửa. Ánh mắt của Phó Tấn quét qua tất cả, cuối cùng dừng lại trên người Giang Vãn. Sau đó khẽ cười, đầy ẩn ý. Tiếng cười đó, chỉ có Giang Vãn mới hiểu được hàm ý bên trong. Anh sẽ không giúp cô. Giang Vãn thầm nghĩ, vốn dĩ cô cũng không mong anh giúp. Sau đó chủ động quay mặt đi, như thể chẳng quen biết, cùng đi với Phó Tấn. Còn có cả ông bầu của Lê Viên, làm loạn cái gì đấy, không mau đi làm việc đi. Sắp đến giờ lên sân khấu rồi, biết mấy giờ rồi không? Hạ Đồng lướt qua Giang Vãn, thì thầm nói nhỏ, tổng phó đến rồi đấy, anh ấy đứng về phía tôi đấy. Cô tin không? Giang Vãn đáp, tin chứ. Sao lại không tin? Toàn bộ Lê Viên trên dưới, ai mà không biết người chống lưng cho Hạ Đồng là Phó Tấn. Ngay sau đó, Hạ Đồng bắt đầu làm nũng tố cáo. Tổng phó, hôm nay đáng ra là em lên sân khấu. Cái bình hoa chiếm chỗ này. Có tư cách gì đứng ở đây chứ? Đuổi cô ta đi đi. Anh thản nhiên, chẳng để tâm, chuyện của Lê Viên tôi không quản. Không có được câu trả lời mong muốn. Hạ Đồng có chút không cam lòng. Ông bầu bị đẩy ra đứng giữa, đầu muốn nổ tung. Chỉ đánh giống như thường lệ bênh vực người dưới. Tối nay vở diễn vẫn để Hạ Đồng lên.
Hạ Đồng lập tức chen ngang Giang Vãn. Ngồi xuống trước gương trang điểm. Vẻ mặt đầy đắc ý. Rồi gọi người đến hóa trang, Giang Vãn bị đẩy sang một bên. Bỗng phía sau vang lên tiếng cười trầm thấp, nếu em cầu xin anh, thì có khi anh sẽ cân nhắc. Giang Vãn khẽ cười. Với giọng điệu cao ngạo y hệt, tổng phó, tôi không thích cầu xin người khác. Tôi thích để người khác cầu xin tôi hơn. Vừa dứt lời, một nhóm người lũ lượt bước vào, tay ôm đầy giỏ hoa lớn nhỏ. Mỗi giỏ hoa đều ghi tên Giang Vãn. Đây là quy tắc riêng do ông bầu Lê Viên đặt ra. Khi có người được tặng hoa ngập sân khấu, người đó nghiễm nhiên là người được chỉ định lên diễn. Một màn như vậy, lâu lắm rồi Lê Viên chưa từng thấy lại. Ngay lập tức, mọi sự chú ý đều bị thu hút. Trời ơi, nhiều hoa thế. Một bó thế này chắc cả chục ngàn đấy. Từng này hoa ít nhất cũng phải 6 con số. Nhìn tên người tặng kìa. Là cậu ba đấy. Phó Tấn mặt đầy vẻ châm chọc. Chúc mừng em đã được như ý nguyện. Nói rồi anh xoay người bỏ đi. Bên kia Hạ Đồng đang trang điểm giữ chừng, giận đến đỏ cả mắt. Thấy hết rồi chứ. Tân binh này không phải dạng vừa đâu, mới diễn có một lần đã khiến cậu ba mê mệt. Giang Vãn, tối qua là cậu ba đưa em về đúng không? Hai người ngủ với nhau mấy lần rồi. Vừa nói xong câu đó, ánh mắt của nhiều người nhìn Giang Vãn đã thay đổi hoàn toàn. Ngay cả bước chân của Phó Tấn cũng hơi khựng lại. Trong mắt anh thoáng qua tia lạnh lùng đầy giễu cợt. Nhưng anh không hề dừng lại. Giang Vãn vẫn giữ gương mặt dịu dàng. Cơm có thể ăn bậy, nhưng lời thì không thể nói bừa. Cô vu khống tôi, tốt nhất là xin lỗi tôi. Thái độ cho thật chân thành. Nếu không, chuyện tối qua cô đẩy tôi xuống nước, tôi có thể kiện cô cố ý giết người đấy. Sắc mặt Hạ Đồng lập tức thay đổi. Cô vu khống. Tôi lúc nào đẩy cô xuống nước chứ? Giang Vãn nhìn cô ta như nhìn đồ ngốc. Cô không nghĩ là camera giám sát là để trang trí đấy chứ? Đồ ngu, hai chữ này cô ta chỉ khẽ nói. Chỉ có hai người nghe thấy. Hạ Đồng tức đến phát điên, nhưng lại lo, camera thật sự đã ghi lại cảnh cô ta đẩy Giang Vãn. Dù có nổi nóng gây sự cũng là một chuyện. Nhưng nếu tới mức muốn giết người, thì lại là chuyện hoàn toàn khác. Cuối cùng vẫn phải lùi một bước. Tôi không cố ý. Chỉ là vô tình thôi. Xin lỗi, được chưa? Cô lắc đầu, không đủ, không nghe thấy chút thành ý nào. Xin. Tôi không nên nói bừa. Cũng không nên vu khống cô. Vậy đã đủ thành ý chưa? Giang Vãn bất lực giơ tay lên. Tạm thôi. Ai bảo tôi tốt tình chứ? Hạ Đồng suýt nữa thì tức ói máu. Cứ chờ đấy nói rồi. Đẩy mấy giỏ hoa không còn chỗ chen mà rời đi. Tối đó, Giang Vãn vẫn biểu diễn rất ổn định. Chỉ cần bước lên sân khấu, vừa cất giọng hát, cộng thêm dung mạo xinh đẹp tuyệt trần khiến người xem không thể rời mắt. Kỳ Diêu dưới sân khấu nhìn say mê. Anh vốn không hiểu về kịch, chỉ biết người đang hát trên sân khấu kia. Mỗi ánh mắt, mỗi nụ cười đều làm anh rung động. Đợi đến khi hạ màn, Kỳ Diêu liền vội vàng chạy ra hậu trường để khoe công. Dù sao thì mấy bó hoa kia là anh cố ý đặt để giúp Giang Vãn lấy lại khí thế. Người phụ nữ đó chắc chắn phải cảm động lắm. Lần này chắc chịu nhận thẻ phòng của anh rồi nhỉ. Thế nhưng không ngờ, Giang Vãn chủ động thêm bạn với Kỳ Diêu. Sau đó chuyển tiền lại cho anh. Nói là tiền hoa xem như thù lao. Những người khác trong đoàn chiếm 20%. 20% nộp công quỹ, tôi lấy 60%, 6 phần tôi nhận được, tôi đã chuyển hết cho anh rồi. Kỳ Diêu ngơ ngác không hiểu nổi. Cô có ý gì đây? Lúc này cho dù Kỳ Diêu có thích Giang Vãn đến đâu, có kiên nhẫn thế nào, cũng bắt đầu nổi nóng. Tôi có thể cùng cô chơi tình thú, cô có thể giả vờ từ chối. Nhưng vượt qua giới hạn này rồi, thì chẳng còn dễ thương nữa đâu. Hiểu không? Giang Vãn bật cười thành tiếng. Cậu ba, tôi và anh không giống nhau. Tôi là người truyền thống, rất nghiêm túc với tình cảm. Tôi không thích chơi bời. Hơn nữa anh chỉ thích gương mặt này của tôi, chứ không phải con người tôi. Vẻ ngoài xinh đẹp thì rất nhiều. Anh sẽ tìm được nhiều người đẹp khác hợp gu anh hơn. Tôi chưa bao giờ làm kẻ si tình thấp hèn. Lúc này, sĩ diện của Kỳ Diêu bị dẫm nát không thương tiếc. Anh gần như tím tái mặt mày rời đi. Nhưng đi được mấy bước lại ngoái đầu nhìn Giang Vãn. Không giống hoa hồng, mà giống như ánh trăng trên trời, rõ ràng gần ngay trước mắt, nhưng lại xa không với tới. Sau đó anh tức giận hùng hổ quay lại trước mặt cô. Gương mặt giận dữ dữ tợn,
khiến người ta tưởng rằng anh sẽ ra tay với cô. Không ngờ cậu ba lại cúi đầu đầy bất mãn. Vậy tôi theo đuổi cô nhé, có đồng ý không? Nghe vậy, Giang Vãn khẽ cười, như đang vỗ đầu cún con, xoa đầu Kỳ Diêu. Xem biểu hiện của anh đã, chỉ một câu xem biểu hiện của anh. Kỳ Diêu lập tức sống lại như hồi sinh, mắt sáng rực như đèn. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Tối nay để tôi đưa em về nhé. Kết quả là Giang Vãn lại từ chối, anh đi trước đi. Không giải thích, cũng không đưa ra lý do. Kỳ Diêu vừa định phản bác, lại nhớ đến câu xem biểu hiện của anh. Trước khi đi vẫn không quên mạnh miệng. Đi thì đi, mai tôi lại đến. Đợi Giang Vãn thu dọn xong ra ngoài, Lê Viên đã không còn ai. Cô như thường lệ bước qua cây cầu vòng trong vườn sau để rời đi. Giữa đường nhận được một cuộc gọi. Người đầu dây bên kia giọng đầy bất đắc dĩ. Còn dám đi qua cây cầu đó nữa cơ à? Hôm qua ngã xuống còn chưa nhớ sao? Rõ ràng không biết bơi, mà lại dám lấy tính mạng ra để cược. Thật không biết nên nói cô gan to, hay là đầu óc không nhớ lâu. Giang Vãn bật cười khẽ. Ánh mắt cô nhìn về bóng người phía xa. Không phải vì có anh ở đây sao? Vậy tôi còn sợ gì nữa? Tôi không chịu nổi cái kiểu dọa dẫm này của cô đâu. Chuyện cô nhờ điều tra, tôi đã có manh mối rồi. Giang Vãn lập tức khựng lại tại chỗ. Năm đó những bức tranh họ cướp từ nhà cô, phần lớn đã bị đốt hủy. Nhưng vẫn còn vài tác phẩm của mẹ cô được giữ lại đến giờ. Trong đó có một bức Vọng Nguyệt Đài, hiện đang nằm trong tay một nhà đấu giá. Tôi đã tra rồi, cuối tháng này họ sẽ tổ chức một buổi đấu giá. Nhưng nhà đấu giá đó quá đẳng cấp, chỉ mời khách VIP được chọn lọc đặc biệt. An ninh cực kỳ nghiêm ngặt, người ngoài căn bản không thể lẻn vào. Dù có lẻn được vào, cũng không có quyền tham gia đấu giá. Cô chắc mẹ cô để lại thứ gì đó trong bức tranh đó à? Giang Vãn đá đá viên đá ven đường. Không chắc, nhưng tôi phải thử. Được rồi, Trình Tranh ca, chuyện sau này anh đừng lo nữa. Tôi sẽ có cách xử lý. Nói xong liền cúp máy. Về đến nhà, Giang Vãn lập tức lên mạng tra cứu thông tin về nhà đấu giá đó. Quả nhiên trên mạng đã dò dỉ ít nhiều tin tức. Nhưng đúng như Trình Tranh nói, người thường không thể nào trà trộn vào. Chưa nói đến mức giá khởi điểm ngất ngưởng. Hoàn toàn là sân chơi của giới thượng lưu. Ngay lúc đó, bỗng có tiếng cốc cốc vang lên từ cửa, tiếng đập dồn dập. Có người đang đập cửa phòng cô. Căn nhà cô thuê vốn chẳng an toàn gì. Đêm đến, thường xuyên có mấy tên say xỉn đến gây rối, cố tình kiếm chuyện. Giang Vãn rút một con dao từ dưới ghế sofa. Sau đó mới mở cửa. Cô Giang, có thể đi gặp tổng phó một chút không? Anh ấy hiện tại tâm trạng không tốt lắm. Tôi thật sự không còn cách nào khác, chỉ đành nhờ cô giúp đỡ. Giang Vãn giấu con dao không để lại dấu vết. Tâm trạng không tốt thì đến bệnh viện đi, tôi đâu phải bác sĩ. Nói xong định đóng cửa lại. Ê, cô Giang suýt bị kẹp tay vào cửa. Nhưng cánh cửa lại bất ngờ mở ra. Anh đến tận cửa cầu xin rồi, tôi cũng không tiện làm ngơ. Đi thôi, đi xem tổng phó thế nào, ngơ ngác một giây. Chỉ trong khoảnh khắc, thái độ của người phụ nữ này cứ như biến thành người khác. Vậy cảm ơn cô Giang nhé. Chớp mắt đã đến trước cửa phòng tổng thống. Giang Vãn nhẹ nhàng xoay tay nắm cửa. Dù tiêu chuẩn của buổi đấu giá đó có cao thế nào, thì phó tổng chắc chắn có tên trong danh sách khách mời. Lần này đúng là anh tự dâng đến tận cửa rồi. Phó tổng như ngay khoảnh khắc bước vào cửa. Một bàn tay to lớn hung hăng bóp chặt cổ cô, ép cô dán sát vào tường. Giang Vãn gần như không thở nổi. Phó Kính. Mãi đến khi nghe thấy tiếng người phụ nữ gọi tên mình đầy kích động, người đàn ông mới giật mình buông tay ra, hét lên, cút. Thế nhưng, Giang Vãn lại bất ngờ vòng ra sau lưng hắn. Bất ngờ tung một cú đá mạnh khiến hắn ngã sấp xuống đất. Giây sau cô ngồi đè hẳn lên lưng người đàn ông. Hai tay từ từ xoa thái dương của hắn. Nghe Lâm Đặc nói anh lại bị đau nửa đầu rồi. Tôi xoa có dễ chịu không? Phó Kính tức đến bật cười. Không ngờ cô gái này gan to đến thế. Còn dám đá anh, không thoải mái à? Vậy thì chuyển hướng chú ý đi. Giang Vãn bắt đầu tự mình ngân nga một giai điệu. Giang Vãn, cô đang cố lấy lòng tôi đấy à? Ái chà, bị phát hiện rồi. Giang Vãn cũng không giấu nữa. Cuối tháng có một buổi đấu giá. Tôi muốn đi xem, phó tổng có rảnh không? Trong chớp mắt, thế cục lập tức đảo chiều. Cô muốn gì, tôi đều có thể cho. Nhưng hát mỗi một bài mà muốn đổi lấy nhiều hơn ư?
Không đủ, nếu Phó tổng không rảnh, thì tôi chỉ đành tìm Tam thiếu thôi. Tôi nghĩ thiếu gia ký chắc chắn sẽ rất sẵn lòng. Đúng lúc ấy, điện thoại của Giang Vãn vang lên liên tục vài tin nhắn. Thông báo hiển thị người gửi là Ký Diêu. Về đến nhà chưa? Sao không trả lời tin nhắn? Tôi có thể nhớ em không? Điện thoại ngay bên cạnh. Giang Vãn nhìn thấy. Phó Kính cũng thấy rồi. Bầu không khí bỗng chốc đông cứng. Phó Kính suýt nữa thì vỗ tay. Hắn nói, tôi có thể nhớ em không? Ký Diêu này thật đúng là thuần khiết quá đi mất. Giây sau, Phó Kính lập tức hôn lên môi Giang Vãn. Nụ hôn này không có quy tắc nào cả, chỉ toàn là bản năng nguyên thủy và khao khát chiếm hữu. Giang Vãn nghiêng đầu né tránh Phó tổng. Anh chẳng phải ghét tôi sao? Giờ anh muốn làm gì? Làm đến mức hận chết em. Ngay lúc Giang Vãn định đá Phó Kính thêm cú nữa, đột nhiên Phó Kính khẽ rên một tiếng. Đầu lại bắt đầu đau trở lại. Giang Vãn nhân cơ hội thoát khỏi sự kiềm chế của anh, quay người rời khỏi. Nghe thấy tiếng cửa mở ra, Lâm Đặc liền bước tới đón. Vừa định hỏi gì đó thì bị Giang Vãn cắt ngang. Tôi thấy Phó tổng nhà anh, chứng đau đầu hình như cũng chẳng nghiêm trọng lắm đâu. Nói xong Giang Vãn đã lách qua anh rời đi. Lâm Đặc không hiểu chuyện gì, quyết định vào trong xem thử. Thế nhưng vừa bước vào, đã thấy Phó Kính quay sang nhìn anh. Giải thích cho tôi đi, sao Giang Vãn lại có mặt ở đây? Lâm Đặc tỏ vẻ oan ức. Rõ ràng là anh cứ gọi tên cô Giang mãi, nên tôi mới mời cô ấy đến. Không thể nào, Phó Kính chẳng nghĩ ngợi gì liền phủ nhận, tôi chỉ đau đầu. Chứ đâu phải phát điên, sao có thể gọi tên cô ta được? Thôi bỏ đi, lịch trình cuối tháng hủy bỏ. Thêm cho tôi mục tham dự buổi đấu giá. Ngày hôm sau, khi Giang Vãn tỉnh dậy thì đã gần chiều tối. Rồi, Kỳ Diêu đã gửi hàng trăm tin nhắn từ trước đến giờ. Thế nhưng, cô lại mở một tin nhắn từ số lạ. Gửi đến một dòng tin, không có chữ, chỉ là một dấu chấm. Giang Vãn bật cười khúc khích. Dùng đầu ngón chân cũng nghĩ ra được. Tin nhắn đó là do Phó Kính gửi. Ý là anh ta đồng ý với điều kiện của cô. Sau đó Giang Vãn sửa soạn lại, chuẩn bị đi điểm danh ở Lê Viên. Ai ngờ vừa mở cửa, đã thấy một chiếc xe thể thao xám bạc đậu ngay gần đó. Anh đến đây làm gì? Kỳ Diêu phủi bụi tưởng tượng trên người. Em không trả lời tin nhắn, tôi đành đến tận cửa nhà em chờ. Và đúng là chờ được thật rồi. Anh chờ bao lâu rồi? Kỳ Diêu cúi người, ghé sát mặt Giang Vãn. 1 tiếng rưỡi. Có thấy cảm động dù chỉ một chút không? Thế nhưng khiến Kỳ Diêu thất vọng là ánh mắt Giang Vãn vẫn bình tĩnh như cũ, không chút gợn sóng. Ngay trước khi Giang Vãn xoay người, trong đáy mắt thoáng hiện ánh nhìn lạnh lẽo. Chưa đủ, vẫn chưa đủ. Thiếu gia Ký đối với cô chỉ là hứng thú. Muốn bước vào giới nhà họ Ký, vẫn còn thiếu một bước lớn. Anh về rồi lại đuổi tôi đi nữa sao? Chỉ một câu này thôi cũng đủ khiến cô gần phát điên. Ngủ với em cũng không được, theo đuổi em cũng không được. Rốt cuộc anh phải làm gì mới được đây? Nếu đây là cách anh theo đuổi người khác, thì anh chỉ đang làm phiền cuộc sống của em, mang rắc rối đến cho em. Em thật sự rất không thích. Hai người cãi nhau gay gắt, đã thu hút một đám người. Mọi ánh mắt đều dán lên chiếc siêu xe bên kia. Người sống trong khu ổ chuột này chưa từng thấy chiếc xe nào như vậy. Một thời gian ngắn đã có không biết bao nhiêu người ngó sang. Có người ánh mắt đầy ngưỡng mộ, cũng có người mắt đầy thèm khát. Kỳ Diêu lúc này mới giật mình nhận ra, liền kéo tay Giang Vãn. Vậy thì anh đổi nhà khác cho em, được chưa? Đi với anh, buông tay ra. Giang Vãn giãy giụa mấy lần, nhưng không thoát ra được. Ngay lúc sắp bị cưỡng ép nhét vào xe, Giang Vãn bất ngờ tát mạnh một cái. Tôi bảo anh buông tay rồi vung tay tát luôn. Sắc mặt Ký Diêu lập tức trở nên đáng sợ. Anh ta vốn chẳng phải người có tính khí tốt. Tính khí của cậu ấm nhà giàu, anh ta có đủ cả. Với thân phận và địa vị của mình, đi đến đâu cũng được người khác tôn kính. Thế mà hôm nay lại bị một người phụ nữ tát vào mặt. Là do sự bao dung và kiên nhẫn của tôi đã khiến em hiểu lầm sao? Gọi thì đến, đuổi thì đi. Em nghĩ tôi là gì chứ? Chó à? Hay em tưởng thiếu gia này không thể thiếu em? Tôi nói cho em biết. Hôm nay tôi đi. Ngày mai đừng có mà khóc lóc cầu xin tôi. Nói xong mặt hầm hầm bước vào xe, rồi nhấn ga phóng đi luôn. Giang Vãn thậm chí không chớp mắt lấy một cái. Chó hay không chẳng quan trọng. Tin là được rồi. Đúng lúc đó điện thoại hiện thông báo, chủ quán
Đồ đã lấy được rồi. Bao giờ đến lấy? Một tiếng nữa. Giang Vãn ngồi trong góc tối của quán bar Dã Hỏa, nhìn vào bảng thu chi, trong lòng nghĩ thầm. Dạo gần đây doanh thu mấy tháng, sao cứ liên tục giảm sút? Đây là quán bar Dã Hỏa, người phụ trách Trần Diễn Lâm bước vào. Trời đất ơi, lũ công tử bột bên ngoài đúng là khó chịu hết mức. Đặc biệt là thiếu gia Kỳ Tam. Cứ bám giết lấy thực tập sinh mang rượu của chúng ta không buông. Còn bắt người ta đổi họ. Không cho anh ta mang họ Giang, nói gì mà hắn ta ghét nhất là họ Giang. Thật hết nói nổi. Nghe vậy Giang Vãn cạn lời. Thì ra Ký Diêu cũng ở đây, đúng là trùng hợp. Đồ đâu, đưa cho tôi. Trần Diễn Lâm lấy ra một chiếc hộp từ dưới bàn. Trong hộp là một chiếc nhẫn hình bướm tinh xảo. Giang Vãn đeo chiếc nhẫn lên tay, rồi rời đi ngay lập tức. Lúc này Trần Diễn Lâm vội vàng cản lại, chủ quán. Mấy tháng nay quán bar khác cứ phá đám tụi mình, làm mất biết bao khách quen. Nên chị có thể lên sân khấu nhảy một bài được không? Muốn giành lại khách thì phải có tuyệt chiêu chứ. Giang Vãn cười khẽ. Tôi từ chối, bên kia trong khu VIP quán bar. Kỳ Diêu đã uống hết mấy ly liền. Sau cái tát của Giang Vãn, Kỳ Diêu liền tụ tập đám bạn ăn chơi. Tổ chức một buổi tiệc với người mẫu, giờ bên cạnh toàn là mấy cô người mẫu. Cô nào cũng ngoan ngoãn nghe lời, không còn ai dám thẳng tay tát anh ta nữa. Nhưng chẳng hiểu sao, trong đầu anh ta luôn vô thức hiện lên gương mặt Giang Vãn. Muốn chinh phục, muốn chiếm lấy, muốn sở hữu từng cái nhăn mặt, nụ cười của cô ấy, nhưng người phụ nữ này lại cứng đầu vô cùng, không biết điều gì hết, như một cục đá. Dù có sưởi cũng chẳng ấm, thật sự anh ta không tức giận chút nào sao? Lúc này trong quán bar ồn ào, không biết từ khi nào bỗng im bặt. Tất cả ánh mắt đều nhìn về một hướng. Kỳ Diêu cũng nhìn theo ánh mắt đó. Ngay lập tức ly rượu trên tay rơi xuống đất choang một tiếng. Giữa sân khấu, 8 vũ công mặc đồ đỏ, chuyển động theo tiếng đàn cổ cầm sôi động. Tiếng đàn dồn dập như trống trận, nhịp điệu nhẹ nhàng và đầy quyến rũ của vũ công khiến cả sân khấu sững sờ. Cho đến khi tiếng nhạc kết thúc, cả hội trường vẫn chưa kịp định thần lại. Lúc này vũ công đã rút lui khỏi sân khấu, nhưng dưới ánh đèn vẫn còn một người. Chính là người vừa đánh trống lúc nãy. Ánh mắt Ký Diêu dán chặt vào người đó, nhìn đến nỗi mắt khô rát. Anh ta mới chớp mắt một cái. Không thể nào. Là Giang Vãn. Giang Vãn hình như cũng không ngờ tới, ánh đèn sẽ đột ngột chiếu thẳng lên người mình. Trong mắt thoáng qua một tia u uất. Sau đó nhanh chóng thu đàn cổ cầm rồi lui xuống. Ngay lúc này, trong đám đông có một người rõ ràng đã đứng chắn trước lối đi của Giang Vãn. Đi gì mà đi, ở lại chơi với anh một chút. Kỳ Diêu tức đến mức đập luôn ly rượu, lập tức đứng dậy định xông tới. Nhưng hắn còn nhanh hơn anh ta một bước, ngay lập tức tung một cú đá khiến kẻ đó ngã nhào. Giang Vãn nghẹn ức, sau đó rời khỏi quán bar. Kỳ Diêu hơi ngẩn người, rồi bất ngờ bật cười. Làm sao lại có người như Giang Vãn chứ? Từng hành động của cô ấy đều chạm đến tim anh. Cả những khao khát bị kìm nén và cảm xúc bị đè nén đều bùng nổ trong khoảnh khắc này, toàn bộ đều tuôn trào ra ngoài. Đợi đến khi Kỳ Diêu hoàn hồn, anh đã đuổi theo ra ngoài rồi. Đám bạn ăn chơi phía sau thấy vậy, cũng cười cợt rồi ùa theo. Một người trong số họ nhanh chân chặn trước Kỳ Diêu, chặn Giang Vãn lại. Mỹ nhân, có thể cho anh xin phương thức liên lạc không? Giang Vãn nhìn chằm chằm vào đồng tử lóe lên tia thay đổi nhỏ, nhưng nhanh chóng bị cô đè nén lại. Anh là Triệu Uy Vũ. Người đàn ông hơi bất ngờ. Cô biết tôi? Tất nhiên rồi. Giang Vãn khẽ vuốt chiếc nhẫn bướm trên tay. Hồi đó khi anh ta đặt làm chiếc nhẫn này, Trần Diễn Lâm từng tò mò hỏi cô dùng làm gì. Nhưng Giang Vãn không trả lời, vì đây là bí mật chỉ người chết mới được biết. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Ngay lúc này, Kỳ Diêu bất ngờ bước lên. Không cho thì cút hết cho tôi. Nghe vậy, Triệu Uy Vũ lập tức lùi lại. Những người khác cũng tìm cớ rút lui. Chuồn nhanh như chớp, dù gì thì bọn họ cũng chỉ là đám con nhà giàu, trong đó cũng có phân cấp. So với nhà họ Ký thì thế lực mấy nhà họ cộng lại cũng không bằng một nửa. Làm gì dám chống lại. Đắc tội với Ký Diêu, trong chốc lát, con hẻm yên tĩnh chỉ còn lại hai người họ. Giang Vãn vẫn chẳng tỏ ra thân thiện, quay người bỏ đi. Ký Diêu vô thức nắm lấy tay Giang Vãn, buông ra. Ký Diêu cắn răng. Không buông,
Anh không tin Giang Vãn dám tát anh lần nữa. Giang Vãn quả thật không ra tay, chỉ là mang chút mỉa mai và ghét bỏ mà hỏi. Anh dơ bẩn thật đấy, còn nhớ tôi từng nói gì không? Nghe vậy, Kỳ Diêu lập tức tái mặt. Sao có thể quên được chứ? Cô từng nói không thích chuyện chơi bời. Thế mà bây giờ anh đang làm gì? Quấn lấy một đám phụ nữ. Trên người toàn là mùi rượu. Lại còn mấy vết son đỏ chót. Giang Vãn lắc đầu. Rút tay mình ra. Anh bị loại rồi. Kỳ Diêu cứng đờ cả người. Lần đầu tiên trong đời anh cảm thấy đau khổ. Lúc anh định thần lại, Giang Vãn đã đi xa rồi. Kỳ Diêu vội vã đuổi theo. Đừng đi. Giang Vãn, cho anh một cơ hội nữa. Anh sai rồi, thật sự sai rồi. Sau này em nói gì anh cũng nghe. Em bảo anh đi về hướng Nam, anh tuyệt đối không dám đi về Bắc. Anh xin em. Mắt Kỳ Diêu đỏ hoe. Anh chưa từng hèn mọn thế này. Cũng đến giờ anh mới hiểu ra. Tất cả kiêu ngạo trước tình yêu đều chẳng đáng gì. Kỳ Diêu cứ thế đuổi theo suốt quãng đường, vừa đi vừa lặp lại lời cầu xin, đến tận cửa nhà Giang Vãn. Kỳ Diêu chẳng khác gì con chó hoang bị bỏ rơi. Đứng ngoài cửa, muốn yên lặng mà chẳng dám. Ngay sau đó Giang Vãn rầm một tiếng đóng cửa lại. Rồi lên giường đi ngủ. Giang Vãn ngủ một mạch đến tận chiều hôm sau. Tỉnh dậy thì thấy hơi đói. Cậu tiện tay đặt một phần đồ ăn ngoài. 20 phút sau, khi Giang Vãn mở cửa nhận đồ ăn, Kỳ Diêu đỏ mắt đầy mong chờ nhìn cậu. Kết quả là Giang Vãn chẳng thèm liếc anh một cái. Lấy đồ ăn xong liền đóng cửa. Sau đó cả ngày hôm đó Giang Vãn không ra ngoài. Bên rạp hát cũng không có sắp xếp, cậu cũng chẳng mảy may để tâm. Dù gì thì mục đích biểu diễn cũng đã đạt được. Thế là tiện tay viết luôn đơn từ chức. Giang Vãn dọn dẹp xong nhà bếp, xách theo túi rác chuẩn bị mang đi vứt. Lúc này đã là 11 giờ đêm. Không biết tam thiếu nhà họ Ký còn đứng ngoài không? Vừa mở cửa thì gặp cơn mưa tầm tã. Nhiệt độ cũng tụt mạnh. Kỳ Diêu sắp bị lạnh chết rồi. Thế mà anh vẫn chưa rời đi. Thấy Giang Vãn xách túi rác trên tay, Kỳ Diêu lập tức xun xoe chạy đến, đưa anh. Để anh mang đi vứt, không cần. Giang Vãn không buông tay. Cả hai cùng kéo qua kéo lại. Soạt một tiếng, túi rác rách toạc ra. Kỳ Diêu không nghĩ ngợi gì liền cúi xuống nhặt rác bằng tay. Anh thật sự là thiếu gia ngậm thìa vàng. Từ nhỏ đã sinh ra trong nhung lụa, muốn gió được gió, muốn mưa có mưa. Đôi tay này vô cùng quý giá. Chưa từng phải động vào việc nặng nhọc. Thế mà hôm nay lại dùng tay để nhặt rác. Giang Vãn liếc nhìn anh một cái. Vào rửa tay đi. Kỳ Diêu ngẩng đầu lên. Trong mắt bừng lên một tia sáng rực rỡ đến kinh người. Đây là lần đầu tiên anh bước chân vào nhà Giang Vãn. Có chút tò mò mà quan sát xung quanh. Cậu sống một mình à? Ba mẹ cậu đâu? Vừa nói ra câu đó, Kỳ Diêu liền cảm thấy có gì đó không ổn, không khí lập tức trở nên căng thẳng. Lẽ nào anh đã nói sai điều gì? Giang Vãn đang rót nước, nhìn anh một cái thật sâu. Sau đó chỉ hướng phòng vệ sinh để rửa tay. Nghe tiếng nước chảy từ phòng tắm. Giang Vãn siết chặt chiếc cốc trong tay. Rồi hít sâu một hơi. Đè nén nỗi đau trào dâng trong lòng xuống. Kỳ Diêu bước ra khỏi phòng vệ sinh, có chút căng thẳng nhìn Giang Vãn, bên ngoài đang mưa. Mưa to quá, anh có thể ở lại muộn một chút không? Nếu tôi nói không thì sao? Vậy thì, anh đi ngay bây giờ. Ngay sau đó cửa phòng được đóng lại nhẹ nhàng. Kỳ Diêu khẽ thở dài một tiếng, chuẩn bị như nhận mệnh mà lao đầu vào mưa. Thì đúng lúc đó, giọng Giang Vãn vang lên sau lưng. Kỳ Diêu vừa quay đầu lại, liền thấy một chiếc ô bay về phía anh. Tim anh lập tức mềm nhũn hết cả ra. Thậm chí còn có chút cảm động. Giang Vãn, anh xin em. Có thể cho anh một cơ hội nữa không? Thế nhưng mãi không thấy Giang Vãn trả lời. Im lặng chính là từ chối. Trái tim Kỳ Diêu như rơi xuống vực sâu. Ngay lúc ấy, Giang Vãn mỉm cười. Sáng mai tôi muốn đi leo núi. Nếu mai trời không mưa, thì sẽ cho anh một cơ hội. Nụ cười đó khiến Kỳ Diêu choáng ngợp. Lúc anh hoàn hồn thì Giang Vãn đã đóng cửa rồi. Chỉ còn âm điệu cuối cùng vẫn vang vọng bên tai. Phản ứng duy nhất của anh chính là có phản ứng. Thế nhưng khi quay đầu lại, thấy bầu trời bên ngoài tối sầm. Anh không nhịn được mà rùng mình. Ông trời ơi! Con xin ông, mai nhất định đừng mưa nhé. Lúc này, Giang Vãn quay về phòng ngủ, mở tủ quần áo ra. Sau đó, lấy ra một tập tài liệu giấu trong ngăn bí mật.
tài là về Triệu Uy Vũ, người mới gặp ngoài quán bar. Ảnh chụp chính là con trai của Triệu Đại Long bên Vân Đô Địa Sản. Là tay chân của nhà ký, 5 năm trước nhóm người cầm dao xông vào nhà họ Giang. Làm em gái bị thương, còn phóng hỏa đốt nhà. Trong đó có hắn, xem ra ngươi quên rồi. Không sao, mai ta sẽ khiến ngươi nhớ lại. Cùng lúc đó, Ký Diêu được người hầu nhắc nhở thì đi xem dự báo thời tiết. Nhiều mây, chuyển nắng, khóe miệng anh không kìm được mà cong lên. Giang Vãn, em nhất định sẽ là của anh. Sáng sớm hôm sau, Giang Vãn đã đứng ở cửa, thấy Ký Diêu đắc ý đứng cạnh xe địa hình. Giang Vãn hơi nhớn mày, chuẩn bị móc ví ra. Anh sẽ không nuốt lời đấy chứ? Giang Vãn mỉm cười, không đâu. Những người bạn tốt của anh đâu, gọi hết đến đi. Gọi họ làm gì? Ký Diêu suýt nữa nhảy dựng lên. Nhớ lại hôm kia ở sau quán bar. Giang Vãn đối với ai cũng lạnh nhạt, chỉ nhìn Triệu Uy Vũ thêm mấy lần. Lúc đó đã thấy ghen lắm rồi, nhưng Ký Diêu còn chưa mở miệng, đã thấy Giang Vãn nghiêng đầu. Không được sao? Chết mất, cậu ấy dễ thương quá. Ký Diêu hoàn toàn không thể từ chối. Được, tôi gọi cho họ ngay bây giờ. Chỉ khoảng nửa tiếng sau, bao gồm cả Triệu Uy Vũ, tất cả những người hôm đó ở quán bar đều có mặt. Lời Ký Diêu nói, không ai dám không đến. Sau đó Giang Vãn ngồi lên xe của Ký Diêu, xuất phát thôi. Triệu Uy Vũ và những người khác mỗi người lên xe riêng, chạy theo sau. Khu Giang Vãn ở toàn là mấy khu nhà cũ. Cổng ngõ thì hẹp, cùng lúc lắm cũng chỉ lọt được 2 xe. Triệu Uy Vũ tiện tay liếc ra ngoài, lập tức sững sờ. Con đường cuối có một căn biệt thự bị cháy đen xì. Đó là nhà của phóng viên lớn Giang Duy Minh, người nhà Giang. Ký ức của Triệu Uy Vũ lập tức quay lại thời điểm 5 năm trước. Lúc đó, cha anh, Triệu Đại Long nợ ngân hàng mấy trăm triệu. Khi bị dồn đến đường cùng, gia chủ nhà họ Ký Diệp Hồng ra tay giúp đỡ, giúp ông ấy vượt qua cửa ải khó khăn đó. Từ đó nhà bọn họ bị gọi là chó săn của nhà họ Ký. Đã là chó săn, tất nhiên phải làm vài việc khiến Ký Diệp Hồng hài lòng, mới có thể giành được lòng tin. Đúng lúc năm đó, có một phóng viên nổi tiếng, không hiểu nghĩ gì, lại lấy thân phận nhà báo của mình, công khai chỉ trích mấy tội trạng của nhà từ thiện lớn Ký Diệp Hồng. Tất nhiên chưa đến vài ngày thì hắn bốc hơi. Ngay sau đó, họa sĩ nổi tiếng Mạnh Văn Cẩm để lại di thư rồi treo cổ tự sát. Trong thư tố cáo chồng mình là Giang vì tiền mà liên tục bịa đặt tin tức giả, cố tình vu khống bôi nhọ Ký Diệp Hồng. Giang Duy Minh từ người được tung hô trở thành kẻ bị nguyền rủa. Sau đó Ký Diệp Hồng biết nhà họ Giang còn một cô con gái, không yên tâm, liền sai 2 cha con đến nhà họ Giang diệt trừ tận gốc, còn phái em trai ruột là Ký Diệp Bình đi theo giám sát. Tối hôm đó, khi vừa bước vào nhà họ Giang, liền thấy một thiếu nữ đứng chắn trước cửa phòng ngủ. Các người đến nhà tôi làm gì, cút ra ngoài. Triệu Đại Long lúc đó hỏi một câu, cô là con gái của Giang Duy Minh. Thiếu nữ ấy ôm mặt, ánh mắt đầy kiêu ngạo, tôi tên Giang Thanh, là con gái duy nhất của nhà họ Giang. Tốt, vậy thì đúng rồi. Ngay khi Triệu Đại Long định ra tay, Triệu Uy Vũ lại ngăn ông ta lại. Sau đó cứ ậm nửa ngày mà không nói nổi một lời. Ký Diệp Bình bèn mắng, vô dụng. Triệu Đại Long lập tức tát hắn một cái, mau lên. Ngay sau đó, Triệu Uy Vũ lôi kéo mạnh tay, kéo thiếu nữ đó vào trong phòng. Toàn bộ quá trình, Ký Diệp Bình không hề ngăn cản. Lý do rất đơn giản. Những việc cha con nhà họ Triệu làm hôm nay chính là lời trung thành đầu tiên dâng lên cho nhà họ Ký. Chúng càng làm tàn nhẫn bao nhiêu, thì càng xứng đáng làm chó săn bấy nhiêu. Đợi đến khi Triệu Uy Vũ xong việc, nhị gia nhà họ Ký, kẻ luôn đi đến sau lưng thiếu nữ. Đừng trách ta, ai bảo ngươi có một người cha như vậy. Sau đó một nhát cắt cổ, Ký Diệp Bình rời đi. Mấy tên đàn em của Triệu Đại Long đều là những kẻ hám tiền thấy lợi. Nhìn thấy trong nhà họ Giang nhiều đồ giá trị như vậy, tâm liền nổi lòng tham. Dù gì cũng định phóng hỏa thiêu rụi, thì chi bằng dọn sạch rồi mới đốt. Triệu Đại Long mắt nhắm mắt mở cho qua, đều là hạng tham tiền háo của. Thấy trong nhà họ Giang có quá nhiều thứ giá trị, Long liền ngứa ngáy. Dù sao cũng định thiêu rụi cả căn nhà, thì thà dọn sạch rồi mới đốt. Triệu Đại Long mắt nhắm mắt mở cho qua, mặc kệ bọn họ muốn làm gì. Đợi dọn hết đồ quý giá xong, Triệu Uy Vũ đích thân châm lửa. Hồi ức ùa về, Triệu Uy Vũ chợt quay đầu nhìn lại, bất chợt phát hiện căn nhà mà người phụ nữ kia của Tam thiếu sống, chỉ cần đứng trên lầu
là có thể nhìn rõ căn biệt thự nhà Giang Duy Minh. Hơi lo lắng, hắn hỏi người bên cạnh. Người con gái mà Tam thiếu thích có phải họ Giang không? Cô ta tên là Giang gì? Giang Vãn, sao thế? Nghe vậy, Triệu Uy Vũ lập tức thở phào nhẹ nhõm. Vậy thì không sao rồi, nhà báo Giang Duy Minh chỉ có một cô con gái. Tên là Giang Thanh, nhưng hắn không biết rằng tối hôm đó, Giang Vãn sốt cao, rơi vào trạng thái nửa mê nửa tỉnh. Được em gái là Giang Tâm giấu dưới gầm giường. Cô tận mắt chứng kiến những việc đê tiện mà Triệu Uy Vũ làm, cũng như nhát dao không chút do dự của nhị gia nhà họ Ký chém xuống người Giang Tâm. Khi đến chân núi hoang kia thì đã giữa trưa. Kỳ Diêu mở cốp sau chiếc xe địa hình của mình. Bên trong chất đầy đồ đạc, chuẩn bị vô cùng chu đáo. Dù gì tối nay cũng phải ngủ lại trên núi. Nghe nói đêm nay có mưa sao băng. Chắc chắn Giang Vãn sẽ thích lắm. Nào nào, mọi người chia ra đi. Mỗi người một túi. Lúc đến, anh ta còn thấy mấy cái bóng đèn này phiền phức. Nhưng giờ nghĩ lại thì cũng có ích. Ít ra còn có thể làm lao động. Lúc này, Giang Vãn đã đi lên núi phía trước. Kỳ Diêu tay không, cũng nhanh chóng theo sau bước chân Giang Vãn. Trên đường vừa đi vừa nghỉ. Khi mọi người lên đến đỉnh núi, đã là 4 giờ chiều. Chỗ cắm trại là do Giang Vãn chọn. Phong cảnh rất đẹp. Ngay sau đó mọi người nhanh chóng dựng lều và sắp bàn. Thứ cần mang theo thì rất nhiều. Đồ chơi cũng có mà đồ ăn lại càng không thiếu. Tận dưới cùng còn có 2 chai rượu vang đỏ. Một đám thiếu gia ăn chơi coi như sống lại rồi. Chẳng mấy chốc đã chơi rất hăng say. Thời gian như vậy trôi qua rất nhanh. Đặc biệt là trên núi. Sau hoàng hôn thì trời lập tức tối sầm. Vương Duệ là người không thể ngồi yên. Cũng là kẻ lắm trò nhất trong đám công tử con nhà giàu này. Lại còn thích kích thích mạo hiểm nhất, khi mọi người đang ngồi quây quần. Hắn đề xuất một ý tưởng. Hay là chơi trò thật lòng hay mạo hiểm nhé? Tôi nói trước, trò này hình phạt rất khủng khiếp đó. Ai bị hỏi mà không nói thật sẽ bị nguyền rủa, không bao giờ ra được khỏi ngọn núi này. Ai nghe xong cũng sững người vài giây, rồi lập tức náo nhiệt trở lại. Có vẻ thú vị đấy, phải nói thật thì càng kích thích. Vậy thì tôi không khách sáo đâu nha. Nói xong, Vương Duệ lôi từ trong ba lô ra một bộ bài. Trên đó toàn là các câu hỏi đa dạng và các hình phạt khi chọn mạo hiểm. Cách chơi rất đơn giản, xoay chai. Chai chỉ vào ai, người đó phải rút ngẫu nhiên một lá bài trên bàn, rồi trả lời theo nội dung lá bài, không có vấn đề gì chứ mọi người. Mấy công tử khác đều không có ý kiến. Chỉ có Ký Diêu là tỏ vẻ khó chịu, đang định mở miệng ngăn cản. Thì thấy Giang Vãn tỏ ra rất hứng thú. Trong mắt Ký Diêu hiện lên vẻ bất ngờ, chết rồi, cô thích trò này sao? Người nói dối sẽ không bao giờ ra khỏi ngọn núi này, hình phạt này cũng thú vị thật đấy. Không phải sao? Văn Ngôn lập tức hưởng ứng. Anh ta vốn chẳng quan tâm chơi gì. Chỉ cần Giang Vãn vui thì anh ta cũng vui. Vương Duệ với tư cách người khởi xướng trò chơi đặt chai rượu đã uống cạn lên bàn. Rồi xoay thật mạnh. Chai rượu quay tròn vòng vòng. Cuối cùng dừng lại. Miệng chai chỉ đúng vào Triệu Uy Vũ. Triệu Uy Vũ cười tỉnh bơ. Thuận tay rút một lá bài, tôi chọn thật lòng, chọn lá này đi. Vương Duệ lật tấm thẻ câu hỏi lên. Xin hỏi anh từng giết người phóng hỏa chưa? Xin hãy trả lời thành thật. Nếu nói dối, sẽ bị nguyền rủa đấy. Văn Ngôn và Triệu Uy Vũ lập tức chột dạ, tay anh cũng căng cứng lại. Sao tôi có thể làm những chuyện đó được chứ? Mọi người nói có đúng không? Đúng đúng. Câu hỏi này nhanh chóng bị bỏ qua. Câu hỏi này nhanh chóng bị lướt qua. Tiếp theo lại chơi tiếp gần cả buổi tối. Tây Diêu và Giang Vãn vận khí không tệ, chưa bị chỉ trúng lần nào. Trời đã về khuya. Mọi người thật sự mệt lử rồi. Mới lục tục kéo nhau vào lều. Dù mang theo nhiều đồ, nhưng chỉ có 4 cái lều. 6 người họ chia đều 2 người một lều là vừa. Ký Diêu cẩn thận liếc nhìn Giang Vãn một cái. Hay là tôi sang chen với Triệu Uy Vũ họ nhé? Giang Vãn chọc nhẹ vào trán anh. Muộn rồi, nghỉ ngơi đi. Nói xong cô cúi người chui vào chiếc lều cuối cùng. Ký Diêu sờ trán mình. Trên trán vẫn còn vương chút hương thơm nhẹ nhẹ. Ký Diêu cười khúc khích một lúc, sau đó bày ra dáng vẻ quân tử đàng hoàng, rồi cũng bước vào lều. Không gian bên trong lều không lớn. 2 người thì vừa đủ. Thêm mấy túi ngủ.
cũng không đụng chạm được nhau. Kỳ Diêu tưởng rằng mình sẽ phấn khích đến mất ngủ. Ai ngờ vừa nằm xuống đã nhanh chóng chìm vào giấc ngủ sâu. Lúc này Giang Vãn mở mắt ra. Đêm đó Triệu Uy Vũ ngủ không yên chút nào. Đến nửa đêm, anh ta mở lều định ra ngoài hút điếu thuốc. Kết quả lúc vén rèm lên, bỗng lóe lên một tia sáng. Rạng sáng, tiếng hét chói tai khiến mọi người trong lều đều tỉnh giấc. Vương Duệ là người đầu tiên bước ra, khi thấy rõ cảnh tượng trước mắt, sợ đến mức lùi mạnh 2 bước. Kia là Triệu Uy Vũ. Người cuối cùng xuất hiện là Ký Diêu và Giang Vãn. Ký Diêu lập tức che mắt Giang Vãn lại. Đừng sợ, có anh ở đây. Em vào lều trước đi. Để anh ra xem sao. Không sao, em không sợ đâu. Thân hình Giang Vãn khẽ nghiêng sang một bên, nhìn về phía đó. Chỉ thấy phía trước khu trại, hai mắt Triệu Uy Vũ trợn trừng. Thân thể cứng đờ, là bộ dáng chết không nhắm mắt. Trên cái cây bên cạnh anh ta, có khắc rõ 4 chữ, tôi đã nói dối. Tình cảnh ấy chỉ khiến người ta liên tưởng đến một việc, chính là trò chơi đêm qua. Ai nói dối sẽ bị nguyền rủa, không bao giờ rời khỏi được ngọn núi này. Vương Duệ sợ đến mức ngồi phệt xuống đất. Ôi mẹ ơi, chẳng lẽ lời nguyền trong cái trò chết tiệt kia là thật? Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Kỳ Diêu liếc nhìn Giang Vãn thêm một cái, thấy cô thật sự không quá sợ hãi. Lúc này mới rảo bước đi đến chỗ thi thể Triệu Uy Vũ. Sau đó đưa tay kiểm tra hơi thở của Triệu Uy Vũ. Anh ấy chết rồi, gọi cho nhà họ Triệu đi. Tiếp đó Ký Diêu đứng dậy phủi bụi trên người, rồi đảo mắt nhìn xung quanh, bất chợt cười lạnh, một người đang sống sờ sờ, tự dưng lăn ra chết. Chỉ có thể là có người ra tay, làm gì có lời nguyền gì chứ, gọi cảnh sát đi. Văn Ngôn và Giang Vãn có hơi sững sờ, lúc các công tử con nhà giàu khác bị dọa đến hồn vía lên mây. Kỳ Diêu vẫn điềm tĩnh, xử lý đâu ra đấy, khiến người khác nhìn anh bằng con mắt khác. Quả không hổ là người thừa kế nhà họ Ký. Chẳng bao lâu sau khi cuộc gọi được thực hiện, Triệu Đại Long đã dẫn người đến. Sau khi tận mắt nhìn thấy thi thể con mình, ánh mắt Triệu Đại Long lập tức trở nên hung dữ. Ai làm chuyện này? Giang Vãn khẽ nhắm mắt lại. Đột nhiên Ký Diêu khẽ kéo tay Giang Vãn một cái. Sao vậy? Không sao đâu, chỉ là thấy hơi áy náy. Nếu không phải tôi đề nghị đi leo núi, có lẽ chuyện này đã không xảy ra. Tây Dương bóp nhẹ ngón tay Giang Vãn. Ai nói là cậu đề nghị đi leo núi? Rõ ràng là tôi đề nghị mà. Triệu Uy Vũ đã chết rồi, bất kể chết vì lý do gì, Triệu Đại Long mất con một sẽ nổi điên với tất cả mọi người. Nếu để ông ta biết leo núi là đề nghị của Giang Vãn, dù có điều tra ra hung thủ không liên quan đến cô, ông ta cũng sẽ giận chó đánh mèo mà điên cuồng trả thù. Nhưng nếu người đó là Ký Diêu, thì lại khác. Triệu Đại Long cho dù có điên, cũng không dám phát điên với công tử nhà họ Ký. Trừ khi ông ta chán sống rồi, hiểu được ý của Ký Diêu. Giang Vãn khựng lại, rồi rời ánh mắt đi, không nói gì. Quả nhiên lúc này Triệu Đại Long đã phát điên. Ông ta gào lên với tất cả mọi người, là ai? Ai là người đề nghị leo cái núi chết tiệt này? Là tôi. Giang Vãn nhìn chằm chằm vào gáy Ký Diêu, tâm trạng có chút phức tạp. Triệu Đại Long lảo đảo bước đến trước mặt Ký Diêu. Tam thiếu, cậu biết ai là hung thủ giết con trai tôi không? Làm ơn nói cho tôi biết, tôi xin cậu, nói cho tôi biết đi, ít nhất cũng để tôi biết rốt cuộc chuyện này là thế nào. Tây Dương còn chưa kịp lên tiếng, một bên, Vương Duệ đã nói, anh ta nói dối khi chơi trò chơi. Bị nguyền rủa đấy thôi. Đúng vậy, chắc chắn là như thế rồi, nói nhảm. Triệu Đại Long tức đến mức muốn ói máu, cơ thể đứng cũng không vững. Tây Dương đỡ lấy ông một cái, chú Triệu, bọn cháu đã báo cảnh sát rồi. Người của giám sát sẽ đến ngay. Nếu hung thủ còn ở đây, chắc chắn hắn không thoát được đâu. Chú yên tâm. Hai mắt Triệu Đại Long đỏ ngầu, nặng trĩu toàn là bi thương. Đợi đến khi bắt được kẻ hại chết con trai ông nhất định khiến kẻ đó sống không bằng chết. Muốn chết cũng không xong. Rất nhanh người của giám sát đã đến. Họ phong tỏa hiện trường, tiến hành kiểm tra sơ bộ thi thể Triệu Uy Vũ. Sau đó ở khu vực xung quanh, tìm kiếm dấu vết xem có ai khác từng đến đây không. Kết quả không ngoại lệ. Không tra được gì cả. Điều quan trọng nhất là, trên người Triệu Uy Vũ không có vết thương nào. Cứ như bị dọa đến chết vậy. Vớ vẩn, con trai tôi gan to như vậy, làm gì có chuyện gì dọa chết được nó.
Các người không điều tra ra được là vô dụng. Một lũ phế vật. Lúc này trong rừng núi vang lên tiếng bước chân. Người của giám sát lập tức dàn hàng tạo lối đi. Có người hô lớn, giám sát Sở Thẩm đến. Người đến chính là Tư vấn Vân Đô, tân giám sát trưởng vừa nhậm chức của giám sát. Thẩm Tư Vực, nghe nói vị giám sát này xuất thân hiển hách. Hình như còn có liên hệ rất sâu sắc với gia tộc Thẩm thị trong giới điện ảnh. Tóm lại là thân phận, bối cảnh rất lớn, không thể dễ dàng đắc tội. Lúc này Giang Vãn nhướng mắt nhìn Thẩm Tư Vực một cái. Ngay sau đó ánh mắt Thẩm Tư Vực lập tức quét đến. Giang Vãn điềm nhiên rời ánh mắt. Không ngờ người đàn ông này khá nhạy. Chỉ liếc một cái đã bị anh ta chú ý. May mà Thẩm Tư Vực không quá để tâm. Anh ta đi đến bên thi thể nhìn một chút. Xác định thời gian tử vong vào rạng sáng hôm qua. Khoảng từ 3 đến 4 giờ sáng. Tử vong không có vết thương ngoài hay đánh nhau. Cũng không có bùa chú hay pháp lực gì. Triệu Uy Vũ đúng thật là bị dọa chết. Nhưng ánh mắt Thẩm Tư Vực lập tức dừng lại trên người Giang Vãn. Rồi quét qua mặt Ký Diêu và các cậu ấm nhà giàu khác. Hung thủ ở trong số các người. Bị nói là hung thủ. Một cậu ấm lập tức không nhịn được. Anh nói bọn tôi là hung thủ. Bọn tôi được lợi gì? Họ đều là một nhóm người lấy Ký Diêu làm trung tâm. Một vòng tròn thân thiết. Không có mâu thuẫn, không có ân oán, lại càng không tồn tại bất kỳ động cơ giết người nào. Bảo họ là hung thủ. Ngay cả Triệu Đại Long cũng không tin. Nhưng trong đám người lại có một kẻ ngoài cuộc. Giang Vãn Triệu Đại Long lập tức lao đến trước mặt cô. Là cô làm phải không? Giang Vãn trầm mặc một lúc mới lên tiếng. Ông Triệu, xảy ra chuyện thế này. Tôi rất hiểu tâm trạng của ông. Nhưng việc này không liên quan gì đến tôi. Không thừa nhận à? Triệu Đại Long cười lạnh một tiếng. Loại phụ nữ như cô tôi thấy nhiều rồi. Chưa biết chừng là cô dụ dỗ con trai tôi không được. Rồi nảy sinh sát ý với nó. Vậy thì ông đúng là quá đề cao bản thân rồi. Cũng quá đề cao con trai ông luôn. Cô, Triệu Đại Long tức đến run cả người. Giang Vãn như sực nhớ ra điều gì. Xin lỗi nhé. Dù sao người chết cũng nên được tôn trọng. Nếu có lỡ lời mong ông lượng thứ. Đúng lúc Triệu Đại Long chuẩn bị bùng nổ. Ký Diêu lập tức chắn trước mặt Giang Vãn. Đủ rồi, Triệu Đại Long. Lần này anh ta thậm chí không gọi chú nữa. Chú ý cách nói chuyện của ông đi. Nể tình chuyện Triệu Uy Vũ gặp chuyện. Tôi không so đo với ông, nhưng nếu còn để tôi nghe thấy những lời bẩn thỉu như vậy nữa, tôi sẽ không khách sáo đâu. Môi Triệu Đại Long mấp máy mấy cái. Cuối cùng cũng lấy lại lý trí, ngậm miệng lại. Bên kia người của giám sát chỉ vào dòng chữ trên cây. Tôi đã nói dối. Những chữ này là có ý gì? Tôi biết. Vương Duệ la lớn một cách khoa trương. Sau đó kể lại chi tiết trò chơi thẻ bài tối qua. 1 năm 1 10 khai hết ra. Giờ nghĩ lại, cậu ta đã nói dối, rồi lời nguyền trong thẻ bài ứng nghiệm thật. Vương Duệ càng nói càng rùng mình. Người của giám sát nhìn nhau. Quả nhiên dưới móng tay Triệu Uy Vũ phát hiện dấu vết bụi đất. Dựa theo dấu vết đó mà suy đoán, một thuộc hạ của giám sát nhặt lên một hòn đá phong hóa, đem về xét nghiệm, xem trên đó có dấu vân tay của ai. Sau đó, Thẩm Tư Vực ra hiệu bằng mắt với cấp dưới. Người kia lập tức bước lên, ông Triệu. Mời ông xác nhận. Đây có phải là nét chữ của con trai ông không? Nhưng điều kỳ lạ là đúng là Triệu Uy Vũ viết. Không rõ là trong tình huống nào. Là chuyện gì đã khiến Triệu Uy Vũ tự tay viết ra dòng chữ này trước khi chết, bị ép buộc, bị uy hiếp. Vậy thì sao lúc đó cậu ta không vùng vẫy, không phản kháng dù chỉ một chút? Người của giám sát lấy bộ bài từ tay Vương Duệ. Xem từ bên ngoài thì giống bài bình thường, bề ngoài trông chẳng khác gì mấy lá bài thông thường. Câu hỏi trên đó cũng không có gì đặc biệt. Ngoài một câu, ai nói dối sẽ bị nguyền rủa, vĩnh viễn không thể rời khỏi ngọn núi này. Người của giám sát nhìn sang Vương Duệ. Cậu chắc chắn đây là bài trò chơi chứ? Trên thị trường vốn dĩ không có thứ này. Cậu lấy từ đâu ra? Tôi lấy ra từ trong ba lô. Không chỉ có bài, còn có cả cờ cá ngựa nữa, nhưng mấy trò kia chơi chán rồi, nên tôi không lấy theo. Sau đó Vương Duệ chỉ về phía những cái túi. Đều là Tam thiếu nhà ký chuẩn bị. Tôi chỉ đến một mình, không mang theo gì cả. Mọi ánh mắt lập tức đổ dồn về phía Ký Diêu. Anh ta nhíu mày nói, là vệ sĩ nhà tôi mua đồ. Người hầu sắp xếp rồi bỏ lên xe. Tôi có thể chắc chắn, trong danh sách đồ của tôi không hề có bộ bài này. Cuối cùng thì nguồn gốc của bộ bài này chẳng ai rõ ràng. Câu chuyện cứ vòng vo rồi lại quay về điểm xuất phát.
Vẫn chưa có kết luận nào cả. Triệu Đại Long gầm lên. Không phải các người nói hung thủ ở đây sao? Vậy thì mau bắt người đi chứ. Trả lại công bằng cho con tôi, để hung thủ đền mạng cho con trai tôi. Tương Lãm lạnh lùng quan sát. Chỉ thấy nực cười. Công bằng ư, ai sẽ trả lại công bằng cho họ? Đúng lúc đó, Thẩm Tư Vực bất ngờ cất tiếng hỏi. Là ai trong số các người đã đề xuất đến ngọn núi này? Khi nói ra câu đó, ánh mắt Thẩm Tư Vực quét qua đám đông và dừng lại trên người Giang Vãn 2 giây. Kỳ Diêu định lên tiếng, nhưng Giang Vãn đã nhanh miệng đáp trước. Là tôi. Giang Vãn nghĩ chuyện này vốn dĩ không thể giấu được. Không cần thiết phải che đậy làm gì. Triệu Đại Long vừa nghe thấy, đôi mắt đỏ ngầu đục ngầu kia lập tức quét từ Kỳ Diêu sang người Giang Vãn. Tam thiếu gia, vừa rồi tôi hỏi ai đề xuất leo núi. Cậu nói là cậu, giờ lại nói là cô ta. Vậy là cậu đang bao che cho cô ta, giúp cô ta che giấu phải không? Triệu Đại Long hận không thể xé xác Giang Vãn ngay lập tức. Ánh mắt Thẩm Tư Vực cũng nhìn sang. Cô Giang này, cô còn gì muốn nói không? Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.